Xin chào các bạn. Hôm trước mình đã làm thành công cái cách trồng lúa mì ngay từ lần đầu tiên. Nhưng hôm nay mình sẽ giới thiệu thêm cái cách trồng một cách hoàn chỉnh hơn, gần như là tuyệt hảo. Bạn nào chưa bao giờ trồng hoặc là trồng mà chưa thành công thì xin xem clip này thật kỹ, bảo đảm bạn sẽ thực hiện thành công 100%. Thu hoạch cao, nước không hề bị hôi. Và hôm nay trong clip này mình sẽ dùng cái juicer để thay cho cái máy xay sinh tố. Trước tiên thì mình xài 100g hạt lúa mì. Mình không có ngâm trong ly như lần trước, nhưng mình sẽ bỏ thẳng lên cái sàn luôn. Cái này để cho tiện cái việc mà theo dõi thì mình gọi cái màu trắng đó là cái sàn, còn cái màu xanh đó là cái khay. Mình đổ nước ngập lên khoảng là 5mm, rồi mình ngâm sau một ngày. Mình đậy nắp lại để cho nó khỏi bụi thôi chứ không có bắt buộc. Đến ngày thứ hai thì mình xả cái nước nó đi. Thì có những cái hạt nhỏ nó sẽ lọt xuống sàn thì bằng lượm nó lên trở lại, bởi vì khi nó thấm nước thì nó sẽ to hơn, nó sẽ không có bị lọt xuống nữa. Mình sẽ căn bản là mình sẽ làm 8 ngày, thì ngày 1, ngày 2 mình đều đổ nước ngập cái hạt lúa mì đó là 5mm. Mình chia ra làm 4 ngày 1, ngày 2, rồi ngày 3, ngày 4, rồi ngày 5, ngày 6, ngày 7, ngày 8, cho nó dễ theo dõi. Tại vì cách đổ nước thì giống nhau, 2 ngày cặp vậy. Sau khi đổ lên đó thì bây giờ mình sẽ dùng cái vải mùng. Tốt hơn là cái vải áo len này, nhưng mà nếu mà bạn xài vải áo len cũng được, bởi vì nó hơi ẩm cái quá so với cái loại hạt lúa mì này. Bạn nhìn kỹ bạn thấy nó ra cái màu trắng trắng á, nhưng mà không có sao, bạn sẽ xả sạch nó. Và cái ngày này á là nó đã đâm chồi lên rồi. Chỉ qua 2 ngày mà nó đã đâm chồi và nó đã có 3 cái rễ. Cái rễ nó đâm ra làm 3 nhánh. Bạn nhìn kỹ cái chồi nó rời ra và 3 nhánh. Mình dùng cái vòi nước mà có cái tia xịt á, mình xịt mạnh nó. Mình để cái khay ở dưới, rồi cái sàn ở trên. Mình xịt cho nó chảy xuống tràn ra, rồi mình đổ cái nước ở dưới đi, rồi mình rửa lại cái khay nó cho sạch. Và lần này là bước qua ngày thứ ba. Bạn thấy mình đang làm gì? Mình đang tém hết những cái hạt nó nằm ở ngò viền á, nơi mà nó không có cái lỗ á, để cho rễ nó có cái lỗ, nó đâm thẳng xuống dưới nước. Và mình đậy nắp lại. Cái ngày thứ tư thì nó cũng giống ngày thứ ba. Mình sẽ đổ nước, mà nước á, thì mình không có đổ ngập hạt nữa, mà mình chỉ đổ vừa chạm với lại cái sàn. Ngày 1, ngày 2 thì mình đổ lúc qua 5mm, ngày 3, ngày 4 thì vừa chạm đáy sàn. Nó giống nhau như vậy, từng cặp cứ 2 ngày giống nhau. Ngày nào mình cũng phải xả nước hết. Cái nước này nó nhiều khi mình làm được 2 ngày là không hề bị hôi nước. Bạn thấy mình tém hết nó vô phía trong á, đừng cho nó ra sát biên. Ra sát biên là nơi mà nó không có lỗ, là những cái hạt đậu nó không có thể phát triển mạnh. Bây giờ bước qua ngày thứ 5 thì cũng giống như ngày 1, 2, 3, 4, đó là mình thay nước mỗi ngày một lần. Khi thay nước thì mình phải xả nó xuống đầy cái khay, xong rồi mình đổ nó đi, rồi mình chà rửa cái khay. Rồi bây giờ bước qua cái ngày thứ 6 á, 5 với 6 thì giống nhau hả? Thì mình không có đổ nước chạm vô sàn nữa, mà mình chỉ đổ nước nó là 1cm dưới cái khay thôi. Và mỗi ngày nào cũng từ đầu đến đuôi là ngày nào cứ 12 tiếng mình xịt nước nó một lần. Xịt nhiều, xịt chung quanh cho đều hết. Và bây giờ là mình đã thấy nó đã chuyển qua màu xanh rồi, thì mình sẽ cho nó đem qua ra chỗ ánh sáng có ánh nắng.
tuyệt đối mấy cái này á, mình không có cần để vô trong bóng tối, không cần vậy, mình để trong ánh sáng, ngoài ánh sáng, với lại chỗ mà thoáng khí, tức là chỗ mát mẻ, có không khí nó không bị bí lại á. Rồi bước qua ngày thứ 7. Ngày thứ 7 và ngày thứ 8 là không đổ nước, vẫn xả rửa mỗi ngày 1 lần, vẫn xịt nước mỗi ngày 2 lần. Bên tay trái của mình là cái khay cũ mình làm, rồi mình cắt, mình uống nước rồi mình cho nó lớn lần thứ 2. Nó là có thể lớn luôn, mình có thể review nó lần thứ 3, nhưng mà lần thứ 3 thôi, tốt hơn hết là các bạn đừng, tại vì nó lên cũng không có được nhiều lắm. Mình chỉ là khi trồng mình cho nó lần thứ 2 là được rồi. Xả nước nên và xài cái vòi nó hơi nhẹ nhẹ, mình xối mạnh quá nó cong lát, mình phải lấy cái cây mình đẩy nó từng cái lá cho nó đứng thẳng lên đó, nó rối. Vậy là bạn thấy hồi nãy giờ là mình qua là ngày 1, ngày 2 giống nhau, đổ nước qua khỏi hạt ha. Ngày 3, ngày 4 á, thì đổ vừa chạm sàn. Ngày 5, ngày 6 thì đổ 1 cm. Ngày 7, ngày 8. Và nếu mà làm ngày 9, ngày 10, nếu mà bạn để lâu, bữa nay á, thì mình để luôn 10 ngày, thì 7, 8, 9, 10 về phía sau đó thì mình vẫn không đổ nước nha. Đó, mình phải rửa xả cho cái khay nó cho nó sạch sẽ. Bạn thấy cái hạt mầm của mình nó sạch trơn à, không có một cái nào mà đổi màu hoặc là bốc mùi gì hết, rất là sạch sẽ luôn. Thành ra nếu bạn theo kỹ, bạn thấy rễ nó cũng trắng bóc. Ngày thứ 9 đó là mình làm thêm để mình coi thử mình thu hoạch thì nó như thế nào. Ngày thứ 10 bạn làm y như vậy với cái nhiệt độ là từ 70 tới 75, 76 độ là ok. Nhà mát mẻ, đây là mùa hè, ở ngoài là cũng 8, 90 độ, nhưng mà trong nhà thì mình xài máy lạnh. Thì mình để cái chỗ gần máy lạnh đó, mát mẻ. Nó mát mẻ rồi cái không khí, đừng có để trong kẹt, trong hốc gì hết, để ngoài ánh sáng. Mình đo nó là 20 cm, cái cây cao có thể là 24 cm đó. Nhưng mà mình lấy cái mức trung bình của nó là cỡ 20 cm là sau 10 ngày. 8 ngày là bạn thu hoạch được rồi. Nhưng mà mình thử sau 2 ngày thêm thì nói như thế nào. Rễ nó không như đợt trước. Trước nếu mà các bạn đã coi video, bạn thấy cái rễ nó đâm xuống, nó quẹo qua lại, còn này đóng một mặt phẳng luôn. Bây giờ mình cắt nó thì bạn cắt sát hết mức có thể. Mình cắt tại mình có thể là mình sẽ trồng nó, mình tưới nước cho nó phát triển đợt thứ 2. Thành ra mình cắt cỡ đó là vừa. Nếu mình để ý nếu mình cân liền thì nó nhẹ, mà bữa hôm đó mình đem mình rửa 100g, mình cân là cỡ 4 mấy gam hả, 5 mấy gam gì đó quay rồi. Thì bữa nay mình cũng làm xong, mình phải rửa trước rồi mình phải đem cân, mình bỏ vô đồ sạch sẽ mình cân á, thì các bạn lát mình coi cái hiệu quả nó cao như thế nào. Đó, cái này sau khi mà mình cắt rồi mình để nó, mình trồng lại đợt thứ 2, không phải trồng mà để đó mình tưới nước cho nó phát triển lần thứ 2. Mình thu được 114g, bạn thấy kinh khủng chưa? 100g đậu, còn gọi là lúa mì chứ không phải đậu, mình thu ra được là 114g. Dĩ nhiên trong đó nước nó cũng cũng có nhiều nước ở trong đó, dính trong lá. Hôm nay thì mình không có xài cái vitamin, cái máy sinh tố, mà mình xài cái juicer này. Cái juicer này nó mắc tiền, rất là mắc luôn. Nhưng mà bạn coi nè, mình vặn nó lên, mình phải vặn ngược, vặn xuôi đó, phải reverse lại, mà nó rung rinh nó rung rinh kinh khủng vậy. Tại vì thành ra mà rửa thì rửa 3-4 rửa tùm lum, trong khi cái bình Vitamix mình rửa nội cái bình của nó thôi. Nhưng mà người ta nói là nếu mà xài máy sinh tố là sinh tố nó sẽ bị mất đi, nhưng mà mình nghĩ máy sinh tố nếu mà power nó mạnh á, bạn coi cái xác nó ra chừng đó, cái xác nó vẫn còn mà xanh, trong khi mà bạn xay bằng máy sinh tố cái xác trắng bóc luôn à, mình vắt ra trắng bóc. Thì được chừng này nước đây,
mình á, thì tương lai mình làm nữa thì mình sẽ xài cái máy xay sinh tố. Tuy họ nói là sẽ mất vì nó nóng lên gây nhiệt rồi là nó làm mất một số sinh tố, nhưng mà cái máy sinh tố mà Vitamix bạn xay chưa tới 1 phút là đã xong rồi, chưa kịp nóng nữa. Thành ra xay máy sinh tố rất là nhanh và nó gọn, rồi rửa rồi cũng khỏe nữa. Đó là ý kiến của mình. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn trong những video kế tiếp. Mình nói thêm, nếu mà các bạn có thắc mắc gì thì xin ghi ở phần bình luận á, thì mình sẽ trả lời các bạn những câu hỏi thắc mắc của bạn một cách thỏa đáng. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Bye bye.